Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày thứ 3 sau khi lớp trưởng mất tích. Trong nhóm đã gửi một thông báo nhóm trong thời gian kiểm soát. Tất cả học sinh không được rời khỏi trường. Người đeo khẩu trang màu xanh con mới là con người. Và đính kèm một đoạn video. Trong video, anh ta chạy về phía trước với vẻ mặt sợ hãi. Dường như phía sau có cái gì đó đáng sợ đang đuổi theo anh. Xem xong video này. Trong phòng ngủ phát ra tiếng hét của bạn cùng phòng. Nhóm lớp bình thường không sôi nổi. Nhóm cũng lập tức bị điên cuồng. Video trong điện thoại vẫn đang phát đi phát lại. Trong video, đội trưởng dường như đang ở một nơi rất tối. Anh ta sợ hãi chạy về phía trước. Liên tục quay đầu nhìn lại. Dường như phía sau có cái gì đó đáng sợ. Đang đuổi theo anh ta, nhưng phía sau rõ ràng không có gì. Giây tiếp theo, bóng dáng của đội trưởng biến mất trong bóng tối. Một âm thanh nhai ngoạm khủng khiếp vang lên. Cùng tiếng gào thét khủng khiếp của lớp trưởng. Video đã dừng lại ở đây. Điện thoại suýt tuột khỏi tay tôi. Ngày quay video hiển thị là 3 ngày trước. Rõ ràng, đội trưởng mất tích sợ rằng đã xảy ra chuyện rồi. Tống Môn chạy từ nhà vệ sinh ra. Lắp bắp nói, video này là như nào vậy? Đội trưởng, anh ta đã làm gì? Mộng Lộ cau mày nói. Video đã bị thu hồi rồi. Dù video đã bị thu hồi, nhưng tất cả học sinh trong nhóm đều đã xem được đoạn video. Cuộc trò chuyện trong nhóm vẫn rất sôi nổi. Mọi người đều bàn tán nguyên nhân lớp trưởng bị như vậy. Còn có người đề nghị báo cảnh sát. Lúc này tôi mở thông báo nhóm ra. Trong thời gian phong tỏa, tất cả học sinh không được rời khỏi trường. Tất cả mọi người vui lòng đeo khẩu trang. Chú ý, người đeo khẩu trang màu xanh nhạt mới là con người. Đài phát thanh trong khuôn viên trường có lệnh tuyệt đối. Hãy làm theo những gì radio đã phát. Hầu hết các phòng đều an toàn. Trừ khi bạn cùng phòng của bạn bắt đầu nói những điều bạn không hiểu. Phòng ngủ không có thang máy. Đừng soi gương trong ký túc xá sau 9 giờ. Nếu bạn thấy bạn cùng phòng ngủ trên bàn, phải đánh thức bạn ấy. Cẩn thận những sinh vật trong bóng tối. Phải quay lại ký túc trước 10 giờ. Quản lý ký túc ghét học sinh không biết giờ giấc. Không được để xảy ra bạo lực giữa học sinh. Những quy tắc này thật kỳ lạ. Một cảm giác bất an tràn ngập trong phòng ký túc. Ngay lúc này, xẹt xẹt, âm thanh đột nhiên vang lên. Trong đài phát thanh của trường phát ra giọng của lớp trưởng. Chào buổi tối. Vì sự cố đột xuất nên trường sẽ bị phong tỏa. Tất cả học sinh vui lòng xuống sân trong vòng 10 phút nữa để tiến hành xét nghiệm. Các vấn đề liên quan đến xét nghiệm mời các bạn tham khảo trong thông báo nhóm. Những người không tuân theo quy tắc sẽ tiêu tùng ngay. Âm thanh cuối cùng như bị kẹt vậy. Lòng bàn chân tôi đột nhiên lạnh ngắt. Có một quy tắc về acid nucleic trong bảng thông báo nhóm. Sân bóng không có điểm xét nghiệm thứ tư. Số người xếp hàng tại mỗi điểm xét nghiệm chỉ giới hạn 20 người. Tôi xem lại thời gian. Bây giờ là 9 giờ 10 phút tối. Sân bóng cách ký túc xá khoảng 5 phút. Nếu đi bộ bình thường, mọi người có thể đến sân vận động lúc 9 giờ 15 phút. Tôi đến cửa sổ. Nhìn ra ngoài. Cửa sổ phòng ngủ hướng ra sân vận động. Trước đây khi đứng trước cửa sổ là có thể thấy các sinh viên trong sân. Nhưng bây giờ, tôi thậm chí không thể nhìn thấy đường viền của sân vận động. Chỉ có thể nhìn thấy một bóng tối dày đặc. Các bạn học trong nhóm đều hoảng loạn. Trên hành lang có tiếng mở cửa. Ngoài ra còn có tiếng những bước chân đi nhanh chóng. Những người trong phòng khác ra ngoài lấy mẫu xét nghiệm rồi. Đột nhiên động tác đeo khẩu trang của tôi ngừng lại. Tống Môn đã mở cửa. Quay đầu nghi hoặc bảo tôi nhanh lên. Mộng Lộ cũng đang thúc giục tôi. Vừa rồi rõ ràng trong tiếng bước chân lộn xộn tôi đã nghe thấy. Có một giọng nói.
Đó là tiếng cười. Tiếng cười xen lẫn trong tiếng bước chân lộn xộn. Các cậu có nghe thấy gì không? Mộng Lộ và Song Ngôn đều lắc đầu. Có lẽ tôi nghe nhầm rồi. Trong hành lang rất yên tĩnh. Có vẻ như những tiếng bước chân và tiếng mở cửa vừa rồi đều là ảo giác của chúng tôi. Đèn trắng trên trần nhà phát ra âm thanh sệt sệt. Lúc sáng lúc tối, mấy con bọ đang nhảy múa trên bóng đèn. Là những con bọ mà tôi chưa từng thấy. Tôi đè nén cảm giác khác lạ trong lòng, mà đi về phía trước. Đột nhiên một cánh cửa phòng ngủ phía trước mở ra. Ba cô gái khoác tay nhau bước ra. Những người này trông khá quen. Ngày nào cũng thấy, nhưng chưa bao giờ chào hỏi nhau. Họ thấy chúng tôi, cười và gật đầu với chúng tôi. Nhưng tôi lại cảm thấy chỗ nào đó có chút kỳ quái. Nhưng cụ thể là chỗ nào kỳ lạ, tôi lại không thể nghĩ ra ngay được. Song Ngôn là người hướng ngoại. Người ở tầng này dường như cô ấy đều biết. Cô ấy vừa định bước tới nói chuyện với họ, tôi liền nhanh chóng nắm lấy cánh tay cô ấy. Mồ hôi lạnh chảy ra. Tim tôi đập thình thịch. Cổ họng khô khốc. Tống Nhan khó hiểu quay đầu lại nhìn tôi. Tôi khó khăn nói. Các cậu còn nhớ cửa trong phòng ngủ của chúng ta là đẩy ra ngoài không? Tất nhiên là tôi nhớ. Tại sao đột nhiên nói về điều này? Cậu ngốc à? Cậu không phát hiện ra họ vừa đẩy cửa vào à? Ba cô gái kia còn đứng trước chúng ta không xa, mỉm cười nhìn chúng tôi. Họ đã không chớp mắt từ lúc đó rồi, luôn nhìn thẳng vào chúng tôi. Mau đi thôi nào, nếu không thì không kịp lấy mẫu đâu. Ba cô gái đồng thanh nói. Ngoại trừ âm thanh không giống nhau, giọng điệu nhất quán một cách đáng ngạc nhiên. Lần này, ngay cả Tống Liên chậm chạp cũng bắt đầu cảm thấy có gì đó không ổn. Cô ấy chậm rãi lùi lại vài bước. Trên giữa hai chúng tôi, run rẩy. Họ bị làm sao? Hãy cẩn thận với những sinh vật trong bóng tối. Vô Đích Xanh đã nói quy tắc này. Phía sau ba cô gái là bóng tối vô tận, và họ dường như không có bóng. Sau khi nhận thấy điều này, lưng tôi cảm thấy lạnh ngắt. Sao các ngươi không đi vậy? Một trong những cô gái nhìn chúng tôi, chậm rãi nói. Miệng cô ta cong lên một đường cong lớn. Làm sao đây? Tống Ngôn sắp khóc đến nơi rồi. Mộng Lộ nắm chặt tay tôi. Lòng bàn tay cô ấy trở nên rất dính, toàn là mồ hôi lạnh. Không thấy chúng tôi trả lời, các cô gái bắt đầu tiến lại gần chúng tôi. Tư thế đi bộ của ba người họ, ngay cả những bước chân, gần như là giống nhau. Tiếng bước chân cứng ngắc, cứ từ từ đến gần chúng tôi. Tôi có linh cảm, nếu họ thực sự đến gần chúng tôi, những điều khủng khiếp sẽ xảy ra. Khi khoảng cách giữa chúng tôi dần rút ngắn, nụ cười trên khuôn mặt các cô gái càng lúc càng rõ ràng. Góc mắt xếch lên thấy ớn. Nhưng phòng ngủ của chúng tôi là ở cuối hành lang. Phía sau đã không còn đường lui, chỉ có một bức tường màu xanh lá cây và cái gương. Nơi duy nhất có thể trốn là phòng ngủ. Tôi mím chặt môi, bình tĩnh tô niệm. Nhất định là mình đã bỏ qua chi tiết nào đó. Nghĩ đi, nhớ đi. Tôi nhanh chóng nhìn qua cửa phòng ngủ 2 lần. Lúc này, các cô gái cách chúng tôi chưa đầy nửa mét. Họ đi rất chậm, nhưng chỉ mất nửa phút, họ đã có thể đến chỗ chúng tôi rồi. Tôi còn có thể ngửi thấy mùi thối rữa từ người họ phát ra. Mộng Lộ gấp gáp nói mau lên nào. Mau về phòng thôi. Về phòng ngủ. Tôi bị Mộng Lộ kéo về hướng phòng ngủ. Tôi nhìn xuống tay cô ấy. Trong nỗi sợ hãi mãnh liệt, một chi tiết chợt hiện lên trong đầu tôi.
Ngay khi Mộng Lộ run rẩy dùng chìa khóa mở cửa phòng ngủ. Khi chúng tôi bước vào, tôi đã đẩy Mộng Lộ ra, mạnh mẽ nắm lấy tay Tống Ngôn, lao đến tấm gương. Tô Niệm, cậu điên rồi. Đó là gương. Ngay khoảnh khắc chúng ta sắp chạm vào gương, khung cảnh xung quanh đột nhiên thay đổi. Cảnh xung quanh đột nhiên thay đổi. Chúng tôi trở lại phòng ngủ. Tống Ngôn thở hổn hển, sợ hãi nhìn tôi hỏi chuyện gì đang xảy ra. Không phải cậu dẫn tôi đâm vào gương sao? Sao chúng ta lại về phòng ngủ rồi? Mộng Lộ nhìn chúng tôi một cách kỳ lạ, dường như không hiểu tại sao chúng tôi lại sợ hãi như vậy. Vừa nãy có chuyện gì vậy? Tôi gọi hai cậu đi, nhưng các cậu như chúng ta vậy. Đứng đó bất động. Tống Ngôn nghe Mộng Lộ nói vậy, hoàn toàn chết lặng. Tôi nhanh chóng giải thích nhớ quy tắc đó chứ. Không thể soi gương sau 9 giờ. Nhưng thời gian thông báo của nhóm là lúc 9 giờ 10 phút. Tống Ngôn, lúc đó có phải cậu đang soi gương trong nhà vệ sinh không? Đúng lúc đó đích thực tôi đang. Vậy là chúng ta đã sai quy tắc, nên của phòng ngủ mới mở ngược vào trong. Số phòng ngủ cũng bị đảo ngược. Khi Mộng Lộ nắm tay tôi thấy nốt ruồi trên tay cô ấy. Nốt ruồi của cô ấy ở tay trái, nhưng trong gương cô ấy lại dùng tay phải. Vì vậy, tôi đoán rằng Mộng Lộ đó này không phải thật. Chúng ta đã ở trong gương. Ngay lúc này, đài phát thanh trường lại vang lên. Xin mời tất cả các bạn chưa làm xét nghiệm vui lòng đến sân vận động của trường để lấy mẫu ngay lập tức. Tôi lo lắng. Bây giờ là 9 giờ 15 phút tối. Chúng tôi chạy nhanh nhất có thể để đến sân trường. Tôi thở hồng hộc. Tống Ngôn thở hổn hển. Mộng Lộ thì chỉ hơi mất sức. Dù sao cô ấy cũng là vận động viên. Trên sân chơi đã xếp thăn những hàng dài rồi. Từ trái sang phải có 4 điểm lấy mẫu. 3 điểm đầu tiên đã đầy người. Chỉ có điểm cuối là không có ai. Nhân viên ở điểm lấy mẫu cuối cùng là một người phụ nữ có mái tóc dài. Cô ấy cúi đầu xuống, không nhìn thấy mặt. Ngón tay đặt trên bàn, phát ra những tiếng gõ kỳ dị. Người phụ nữ này gây cho người ta một cảm giác rất u ám. Cảm giác không tốt cho lắm, mọi người đều ngầm hiểu. Mà không đến điểm lấy mẫu thứ tư. Tôi đếm lại số người, thấy 2 điểm ở giữa. Đã đầy 20 người. Chỉ còn lại điểm đầu tiên, vừa vặn có 3 chỗ trống. Chúng ta đi xếp hàng đi. Lúc này tôi ngập ngừng mở miệng. Điểm lấy mẫu cuối cùng được tính như nào vậy? Nếu đếm từ trái sang phải, cái bên phải là điểm cuối cùng. Nhưng nếu thứ tự là từ phải sang trái thì sao? Vậy thì điểm lấy mẫu thứ tư sẽ là điểm đầu tiên. Thời gian xếp hàng lấy mẫu chỉ còn nửa phút. Chúng tôi phải đưa ra quyết định. Là hàng thứ nhất hay là hàng thứ tư? Tống Ngôn và Mộng Lộ đều nhìn tôi bằng ánh mắt cần giúp đỡ. Lưng tôi thẳng tắp, cắn chặt răng, nhìn chằm chằm vào những hàng người. Các hàng tự ý thức từng người lên một. 20 giây, 15 giây, mồ hôi lạnh chảy ra từ đầu mũi tôi. Tôi có thể cảm nhận được. Khi thời gian đến gần, một cảm giác lạnh tóc gáy bắt đầu bao trùm lấy tôi. Tầm nhìn trở nên mơ hồ. Có một số giọng nói vừa giống đàn ông vừa giống phụ nữ thì thầm vào tai tôi. 5 giây bầu trời lóe lên một tia sét. Lúc này, đèn đường trên sân dường như đột nhiên có vấn đề. Ngay lập tức, sân vận động trở nên tối tăm. Xung quanh là những tiếng hét lên. Cuối cùng tôi đã tìm ra điều bất thường. Ánh sáng trên sân rất nhạt đã trở lại bình thường. Điểm thứ tư, tôi hét lớn. Chạy đến điểm lấy mẫu thứ tư. Tống Ngôn và Mộng Lộ chạy theo tôi. Các học sinh khác đều ngạc nhiên nhìn chúng tôi. Nè, không phải đã nói không được đến điểm thứ tư sao? Điểm thứ nhất vẫn còn vị trí mà. Các người không thấy. Nhân viên ở điểm thứ tư. Trông có đáng sợ lắm sao? Trong đám đông phát ra tiếng nhắc nhở. Tôi không để ý đến họ. Ở giây cuối cùng, ba chúng tôi đứng vào điểm thứ tư. Người phụ nữ ngừng đập bàn. Thành thật mà nói, đối mặt với người phụ nữ này ở cự ly gần, toàn thân tôi không thể ngừng run rẩy. Tóc của cô ấy đã lâu chưa trải. Tóc rối loạn một búi. Điều kỳ lạ nhất là
Trên tay cô ấy không có móng tay. Tôi cảm thấy một nỗi sợ không thể tả nổi. Tôi thậm chí còn nghĩ, có phải quyết định này đã sai không? Mở miệng ra đi. Giọng cô ấy khàn khàn rất khó nghe. Tôi sợ hãi mở miệng. May mắn thay, quá trình lấy mẫu rất suôn sẻ. Khi tôi vừa rời đi, người phụ nữ lại đột nhiên dùng sức nắm lấy tay tôi. Đúng lúc này, người phụ nữ chậm rãi ngẩng đầu lên. Tôi nhìn được mặt cô ấy. Đó là một khuôn mặt không có da. Trên những mô cờ bị lộ ra ngoài, như thể được bọc trong một lớp dính dính. Người phụ nữ nhìn tôi không rời. Tim tôi đập thình thịch. Giây tiếp theo cô ấy buông tay tôi ra. Trong lòng bàn tay tôi có thêm một tờ giấy. Tôi vô thức bóp chặt tờ giấy này. Người phụ nữ lại gục đầu xuống. Chúng tôi đã lấy mẫu xong. Tôi cẩn thận mở tờ giấy ra. Khi tôi nhìn thấy nội dung trên tờ giấy, tôi bất ngờ không thôi. Một tia sét đánh xuống. Trên tờ giấy viết, một trong những người bạn cùng phòng của bạn là giả. Nhớ là phải đề phòng cô ta. Cô ta đã bị nhiễm bệnh từ lâu rồi. Lưng tôi lạnh buốt. Tôi quay đầu lại, nhìn hai người bạn cùng phòng đứng phía sau, chìm vào suy nghĩ của bản thân. Song Môn tò mò hỏi tôi, Nhiệm Nhiệm, sao cậu biết đây mới là điểm lấy mẫu đúng vậy? Mắt tôi hướng về điểm lấy mẫu đầu tiên. Tôi nắm chặt tay. Sau khi thở dài một hơi, tôi mới bắt đầu giải thích. Còn nhớ sự cố mất điện ban nãy không? Tống Môn và Mộng Lộ gật đầu. Sau đợt cắt điện, tạm thời đó, tôi không nhìn rõ mặt ai cả. Chỉ có một khuôn mặt. Là tôi lại thấy rất rõ khuôn mặt của nhân viên lấy mẫu ở điểm thứ nhất. Nó phát ra ánh sáng, nên ở đó không thể là con người bình thường. Nghe tôi nói xong, Tống Môn sợ hãi nói, tôi nổi da gà luôn rồi này. Vậy những người xếp hàng ở đó phải làm sao? Tôi không nói gì nữa. Lúc này dị biến cũng đã xuất hiện. Cậu bé lấy mẫu xong ở điểm thứ nhất, đột nhiên đỏ mặt, ôm lấy cổ họng mình, phát ra âm thanh sệt sệt. Sau đó anh ta bắt đầu nôn mửa. Mọi người xung quanh phát ra âm thanh sợ hãi. Trong đống cậu bé nôn ra, toàn là những con bọ dấp dính. Bề mặt của những con bọ này được bao phủ bởi một lớp bùn màu nâu hồng. Những con bọ quằn quại trên mặt đất. Một số chui xuống cống. Một số bị những học sinh hoảng loạn dẫm chết. Thật khó tưởng tượng. Những thứ này được nôn ra bởi một người. Một mùi thối rữa rất khó chịu, ngập tràn sân vận động. Tôi đã ngửi thấy mùi đó một lần. Một lần tôi làm tình nguyện. Cứ 3 ngày lại đi chăm sóc một người già neo đơn. Nhưng có một lần vì có kỳ thi, nên tôi xin nghỉ 1 tuần. Chờ tôi thi xong, khi đến nhà ông lão đó, thấy một mùi hôi thối bốc ra. Ông ấy đã mất được 5 ngày rồi. Trên cơ thể của ông ấy toàn là những con trùng màu trắng. Và những gì tôi ngửi thấy bây giờ chính là mùi đó. Tôi cảm thấy rất buồn nôn. Những con bọ đó chính xác là những gì tôi đã thấy trên đèn hành lang. Những con bọ chưa từng thấy bao giờ. Sau đó cậu bé đó phát ra tiếng kêu thảm thiết. Cái đầu đột nhiên nổ tung. Những người xung quanh sợ hãi trước cảnh tượng đó. Sau đó là một loạt tiếng nổ vang lên. Không ai thoát được. Tất cả đều là những người xếp ở điểm đầu. Da đầu tôi tê dại. Tống Môn và Mộng Lộ cũng run rẩy. Sân vận động như địa ngục vậy. Mọi người đều đã nhận ra một sự thật. Kết cục khi làm trái quy tắc cực kỳ đáng sợ. Lúc này trên đài phát thanh lại vang lên giọng nói lạnh lùng của lớp trưởng. Lần xét nghiệm này kết thúc. Cảm ơn các bạn đã hợp tác. Bây giờ mời các bạn về phòng ngủ của mình. Nhưng hãy cẩn thận đường về. Quy tắc quay về vui lòng xem trong thông báo nhóm. Tôi lấy điện thoại ra xem. Thông báo của nhóm của Nhiên đã cập nhật quy tắc. Phòng ngủ ký túc là nơi an toàn nhất. Vui lòng đeo khẩu trang. Bất kể lúc nào cũng đừng tháo khẩu trang ra. Giờ đóng cửa của ký túc xá là 10 giờ. Cô quản lý ký túc rất ghét học sinh không tuân thủ thời gian. Cô sẽ nhốt các bạn ở ngoài không thương xót. Nhưng phải biết là sân vận động vào ban đêm rất không an toàn. Những sinh vật ẩn nấp trong bóng tối sẽ rình rập bạn. Đường từ ký túc đến sân là một đường thẳng, không có ngã rẽ. Nếu gặp ngã rẽ,
Hãy nhắm mắt lại và đi về phía trước. Đừng nhìn lên đèn đường. Nếu bạn nghe thấy ai đó gọi tên bạn, thì đừng quay lại. Người đeo khẩu trang màu xanh nhạt mới là con người. Bảo vệ trường mặc đồ đen. Nếu trên đường bạn gặp nhân viên bảo vệ mặc áo màu đỏ, hãy tìm một nơi an toàn để trốn ngay lập tức. Trong trường không có mèo con, đừng tin mèo. Đột nhiên chat của tôi bị rung lên 2 lần. Vậy mà tôi lại nhận được tin nhắn mình tự gửi cho bản thân mình. Cô ta không đáng tin, đừng tin cô ta không tồn tại. 3 tin nhắn chat này đã bị thu hồi. Tôi nghĩ đến tờ giấy mà người phụ nữ đưa cho tôi. Trong lòng đầy lo lắng, Tống Ngôn và Mộng Lộ đứng hai bên. Họ vẫn trông như bình thường. Khi tôi đang nhìn Mộng Lộ cũng quay ra nhìn tôi. Tôi lập tức thu lại ánh mắt. Nói chúng ta cùng về ký túc thôi. Thời gian hiển thị trên điện thoại đã là 9 giờ 40 phút tối. Đoạn đường này chỉ có 5 phút. Chúng tôi đi rất cẩn thận. Lúc này, tôi đột nhiên nghe Tống Ngôn hét lên, các cậu nhìn kìa. Trên đèn đường là thứ gì vậy? Mộng Lộ vô thức muốn ngẩng đầu lên, nhưng bị tôi đè xuống. Trán tôi đầy mồ hôi lạnh. Đe giọng súng nói, không thể nhìn đèn đường. Lúc này Mộng Lộ mới phản ứng lại, mặt trở nên trắng bệch. Chúng tôi không dám nhìn lên đèn đường. Lúc này tôi cúi đầu nhìn xuống ngón chân của mình. Đèn đường màu vàng soi sáng đoạn đường gần chúng tôi, ánh sáng dường như đang chuyển động. Tôi lập tức trở nên gấp rút, trong ánh sáng có vô số dải bóng dài đang nhúc nhích. Tôi toát mồ hôi lạnh và nhìn đi chỗ khác. Lúc này, tôi cảm thấy Tống Ngôn chậm rãi sát lại tôi. Nói với giọng rất kỳ dị hỏi, sao không nhìn? Lên đèn đường. Tôi quay đầu lại, nhìn thấy Tống Ngôn trừng mắt, cố gắng nhìn lên trên. Cậu xem rõ là chúng ta đang bị treo trên đó. Tôi vô thức rùng mình, muốn từ từ ngẩng đầu lên. Giây tiếp theo, vai tôi bị người ta vỗ mạnh một cái. Là Tống Nham, cô ấy lo lắng nói, vừa rồi các cậu đứng yên tại chỗ suốt 5 phút đấy. Tôi lắc thật mạnh, các cậu cũng không động đậy. Tôi sợ hãi. Suýt chút nữa thì tôi đã nhìn đèn đường rồi. Tôi vừa định đi tiếp, thì phía trước xuất hiện một ngã rẽ. Từ sân vận động đến ký túc xá là một con đường thẳng, không có ngã rẽ. Hai con đường dường như dẫn đến bóng tối vô biên. Tôi không nhìn thấy điểm đến. Nhưng tôi có một cảm giác, nơi tăm tối đó dường như ẩn giấu một thứ gì đó cực kỳ đáng sợ. Mau nhắm mắt lại. Nói xong tôi nhắm mắt lại, dựa vào cảm giác để tiến về phía trước. Cũng không biết đã đi được bao lâu, tôi nghe thấy tiếng Mộng Lộ nói chúng ta đến ký túc xá rồi. Các cậu có thể mở mắt ra rồi. Tôi vừa định mở mắt, nhưng lại nhận ra có gì đó không ổn. Xung quanh chúng ta còn có rất nhiều người đi theo chúng tôi đến ký túc xá. Nếu thật sự đã đến cửa ký túc xá, tôi chắc chắn có thể nghe thấy tiếng thông báo nhận diện khuôn mặt thành công ở cửa. Nhưng giờ đây xung quanh chỉ là một mảng yên tĩnh đáng sợ. Tôi chỉ có thể nghe thấy nhịp tim đang đập điên cuồng của mình. Tôi liếm đôi môi khô khốc của mình. Đến thật rồi sao? Đến thật rồi đó. Chúng ta mau vào đi. Gần 10 giờ rồi đấy. Tống Nham và Mộng Lộ đều đang lo lắng thúc giục. Tôi mím môi, không mở mắt ra. Tiếp tục đi tiếp. Niệm Niệm, cậu định đi tận đâu vậy? Sao cậu lại đi tiếp? Tô Niệm dừng lại mở mắt ra đi. Tô Niệm. Mới bắt đầu, giọng nói của họ vẫn bình thường, giống với giọng của con người. Nhưng khi tôi càng đi về phía trước, ác ý liền xuất hiện trong giọng nói kia. Giống như một loại động vật nào đó đang cố tình bắt chước giọng nói của con người. Trán tôi toát mồ hôi lạnh. Lại đi không biết bao lâu, cuối cùng tôi cũng nghe thấy tiếng bước chân của những người khác, còn có cả giọng nói. Giờ phút này tôi biết mình đã trở lại con đường bình thường rồi. Tôi hít mạnh một hơi, mở mắt ra, chắc chắn tôi đã trở lại đường thẳng bình thường. Tống Ngôn và Mộng Lộ đều đang ở cạnh tôi. Lúc này tôi mới thả lỏng được một chút. Phía trước còn mấy trăm mét nữa là đến ký túc xá rồi. Lúc này tôi lại nghe thấy tiếng mèo kêu, phát ra từ đám cỏ cạnh đó. Ở trường không có mèo. Đừng tin mèo con. Tôi nhớ rất rõ quy tắc này, nhưng trong tâm trí như có một giọng nói mê hoặc. Đến vuốt ve mèo đi, ai có thể từ chối mèo con chứ? Một cô gái đi đến bụi cỏ trước tôi. Tôi lại nghe thấy tiếng mèo kêu, nhưng lần này tôi nghe rõ rồi. Đó không phải là tiếng mèo kêu, đó là một giọng nói nhỏ và rất chói tai, đang bắt chước tiếng mèo kêu. Đừng qua đó. Tôi lo lắng ngăn cô gái đó, nhưng đã muộn rồi. Cô ấy biến mất trong bụi cây. Trong bụi cỏ là sự tĩnh lặng chết chóc. Tôi nhìn chằm chằm vào bụi cỏ. Ngay sau đó đầu của cô gái chui ra từ bên trong, khiến tôi nổi da gà. Đầu là của cô gái, nhưng cơ thể lại là một con mèo.
kêu tiếng mèo về phía tôi. Nhưng trong đôi mắt đó lại là sự sợ hãi và máu. Tim tôi đập thình thịch. Tôi nhìn đi chỗ khác đầy tiếc nuối, cắn chặt răng và tiếp tục đi về ký túc. Đi mãi, tôi lại cảm thấy có gì đó rất kỳ lạ. Trong tầm nhìn của tôi xuất hiện một màu đỏ. Đầu tôi như nổ tung. Tôi nắm lấy tay Tống Ngôn. Tống Ngôn còn đang ngơ ngác chưa biết gì. Tôi giả vờ như không rồi giữ khoảng cách với Mộng Lộ. Không biết từ khi nào, Mộng Lộ đã đeo một chiếc khẩu trang màu đỏ. Người đeo khẩu trang màu xanh nhạt mới là con người. Tống Ngôn cũng phát hiện có điều gì đó không ổn. Cô ấy run rẩy nói, Mộng Lộ ơi. Khẩu trang của cậu. Mộng Lộ sửng sốt. Cô ấy cúi đầu, nhìn màu khẩu trang của mình. Thì thầm khi nào vậy? Từ khi nào? Tôi quên mất rồi. Hình như là vừa có người nói muốn đổi khẩu trang với tôi. Tôi đưa cho người ấy rồi. Mộng Lộ đang nói. Giọng nói dần dần trở nên lạnh lẽo. Cô ấy xé khẩu trang của mình, nhưng khẩu trang như bị gắn chặt trên mặt cô ấy. Làm sao cũng không kéo xuống được. Cuối cùng, tôi nghe thấy tiếng da thịt bị xé ra. Mặt nạ bị Mộng Lộ giật mạnh xuống. Cô ấy đưa khẩu trang cho tôi. Lạnh lùng hỏi có muốn đổi khẩu trang với tôi không? Tôi co rúm lại. Cái khẩu trang cô ấy cầm trên tay rõ ràng là da thịt của cô ấy. Tim tôi đập thình thịch. Mộng Lộ, nhưng vừa mở miệng, nước mắt liền rơi xuống. Tôi không dám nhìn thẳng vào khuôn mặt của Mộng Lộ. Trên mặt toàn là máu. Cổ họng tôi chua chát. Mắt Tống Ngôn đỏ lên. Môi mấp máy không ngừng. Mộng Lộ sờ sờ mặt mình. Cô ấy lại ngẩng đầu nhìn về phía ký túc. Cuối cùng tôi nghe thấy cô ấy thở dài. Không về được nữa rồi, Tô Niệm. Chúng tôi đã quên một điều ngay từ đầu. Mộng Lộ đột nhiên đến gần tôi. Tôi thấy trên da của cô ấy bắt đầu nổi lên những mụn máu. Cô ấy dùng hết sức lực cuối cùng, nói thì thầm vào tai tôi. Cẩn thận Tống Ngôn. Tôi chợt sững người. Sau đó, Mộng Lộ loạng choạng chạy về phía sân vận động. Tôi muốn đuổi theo, nhưng lại bị Tống Ngôn giữ lại. Cô ấy run rẩy nói không kịp rồi. Chỉ còn 1 phút nữa thôi, không cứu được Mộng Lộ nữa rồi. Song Ngôn cắn chặt môi. Cơ thể mảnh mai gần như sụp đổ. Trông cô ấy không khác gì bình thường. Cả ký túc, người chúng tôi chiều nhất chính là Tống Nham. Tống Ngôn còn trẻ, là nhảy cấp lên học, nhỏ hơn tôi và Mạnh Lộ 2 tuổi. Cô ấy bình thường ngơ ngác lắm, nhát gan tính lại dịu dàng. Chúng tôi đều coi cô ấy như em gái. Nhưng tờ giấy mà người phụ nữ ấy đưa cho tôi cũng đề cập đến một trong những người bạn cùng phòng của tôi là giả. Hai bên thái dương của tôi đau quá, chỉ có thể theo Tống Ngôn tiếp tục đi về phía trước. Cuối cùng, chúng tôi đã đến cửa vào ký túc xá. Tôi mệt mỏi ngã lên giường. Lúc này điện thoại rung lên 2 lần. Thông báo nhóm lại cập nhật thêm quy tắc trong ký túc. Tất cả các phòng trong ký túc đều là phòng 4 người, sẽ không có ai thừa ra. Hãy đảm bảo trong phòng ngủ không có đồ màu đỏ. Nhớ khóa cửa ra vào và cửa sổ, kéo rèm cửa lại. Nếu bạn thấy rèm cửa bị kéo ra, mau chóng trốn trong chăn và không gây ra tiếng ồn. Nhà vệ sinh hầu hết sẽ an toàn, trừ khi trong nhà vệ sinh bắt đầu có tiếng người tắm. Bạn sẽ không nghe thấy tiếng nói trong đường ống nước. Nếu nghe thấy, thì chắc chắn là ảo giác. Hãy rời khỏi nhà vệ sinh ngay lập tức. Dưới gầm giường sẽ không phát ra âm thanh cào móng tay. Ánh trăng đêm này rất đẹp. Bạn có thể đi ngắm trăng, nhưng mặt trăng sẽ không có mắt. Hãy ngủ trước 11 giờ. Nếu không ngủ được, đừng để quản lý ký túc xá phát hiện bạn vẫn còn thức. Trong phòng ngủ tôi và Tống Ngôn đều im lặng. Tống Ngôn ngồi trên ghế. Cô ấy cứ nhìn chằm chằm vào bàn của Mộng Lộ. Trên bàn là ảnh của ba chúng tôi. Trên ảnh chúng tôi khoác vai nhau, nụ cười rất rạng rỡ. Tôi rất hiểu cảm giác của Tống Ngôn lúc này. Tống Ngôn liên tục nói với giọng như đang khóc. Làm sao có thể như vậy? Sao lại đột nhiên như vậy? Cô ấy che mặt, phát ra tiếng khóc đau buồn. Trong lòng tôi cũng rất khó chịu. Bây giờ là 10 năm. Theo quy định, chúng ta phải vứt đồ màu đỏ trong phòng ngủ đi. Tôi đã xem một vòng. Thứ màu đỏ duy nhất chỉ có một chiếc khăn quàng cổ màu đỏ trên bàn của Tống Ngôn. Tôi cầm khăn quàng cổ lên muốn ném ra ngoài cửa sổ. Tống Ngôn lại nắm chặt lấy tôi. Đây là quà sinh nhật Mộng Lộ tặng tôi. Một lát sau, cô ấy buông tôi ra. Tôi muốn tự vứt nó đi. Tống Nham khàn khàn nói. Tôi gật đầu. Trong lòng không dễ chịu lắm. Sau khi Tống Ngôn vứt khăn quàng cổ đi, cô ấy khóc không thành tiếng. Tôi không có cách nào an ủi cô ấy. Lúc này mọi sự an ủi đều vô ích. Lúc này ta đột nhiên nghe Tống Ngôn nói. Ánh trăng ngoài cửa sổ thật đẹp, ngắm trăng thôi. Tôi ngạc nhiên ngẩng đầu lên. Trăng đêm nay thật sự tròn một cách kỳ lạ. Đột nhiên, tôi thấy trên mặt trăng hình như có thứ gì đó đang di chuyển. Nhìn kỹ lại, hóa ra là những con mắt dày đặc.
Những đôi mắt đó chớp điên cuồng. Tất cả đều đang nhìn chằm chằm vào tôi, một cảm giác cực kỳ lạnh lẽo len lỏi toàn thân. Tôi nghe thấy bên tai vang lên tiếng ai đó vừa giống nam vừa giống nữ, tối tăm lạnh lẽo, ẩm ướt xốc dính. Đầu tôi rất đau, như thể bị người ta móc sống ra vậy. Tôi cắn mạnh vào môi dưới, cho đến khi cảm thấy đau đớn. Tôi buộc mình không nhìn lên mặt trăng nữa. Tống Ngôn đừng nhìn mặt trăng. Tống Ngôn cúi thấp đầu, hỏi tôi, vì sao trên mặt trăng lại có nhiều đôi mắt quỷ dị vậy? Tôi vừa nói xong, thì thấy Tống Ngôn từ từ ngẩng đầu lên cứng ngắc. Trên mặt cô ấy toàn là mắt. Tống Ngôn cười lên, mỗi con mắt đều đang lạnh lùng nhìn tôi. Có phải là đôi mắt như vậy sao? Tôi tỉnh dậy cả người là mồ hôi lạnh. Không biết từ khi nào, tôi đã nằm trên giường. Niệm Niệm, cuối cùng cậu cũng tỉnh. Tống Ngôn thấy tôi đứng dậy, thở một hơi nhẹ nhõm. Tôi hỏi cô ấy tôi bị sao vậy? Cậu vừa nhìn mặt trăng, thì đột nhiên ngã xuống đất. Là tôi cõng cậu lên giường. Tôi nhìn điện thoại. Gần 11 giờ rồi, mau ngủ đi. Lát nữa không biết còn có chuyện gì xảy ra nữa. Tống Ngôn gật đầu. Sau khi đóng xong rèm cửa, cô ấy ngoan ngoãn trèo giường. Có lẽ là mệt rồi. Tôi vô tình ngủ thiếp đi. Cũng không biết đã qua bao lâu, tôi đột nhiên tỉnh dậy. Thời gian trên điện thoại cho thấy bây giờ là 2 giờ sáng. Tôi nhìn Tống Ngôn ở đối diện. Cô ấy nằm trên giường, thở đều. Tống Ngôn chưa tỉnh, tôi thở phào nhẹ nhõm. Khi tôi đang chuẩn bị lật người đi ngủ, lưng tôi lại nổi cả da gà. Từ khi nào mà trong phòng ngủ lại có nhiều tiếng thở như vậy? Tôi quay người, ánh sáng ngoài chiếu vào phòng ngủ, 2 chiếc giường còn lại có người nằm. Từ khi nào? Rõ ràng trước khi ngủ 2 cái giường đó đều trống. Tất cả các phòng ngủ trong trường đều là phòng ngủ 4 người, sẽ không có ai dư ra. 2 người kia nằm thẳng tắp trên giường, bất động, giống như người đã mất vậy. Tôi sợ hãi tột độ. Tôi nhanh chóng nhắm mắt lại. Cạch cạch một tiếng, có ai đó đã ngồi dậy. Tôi đổ mồ hôi lạnh, sợ hãi quá mức, nên tôi lặng lẽ tì hí mắt. Ánh trăng nhạt chiếu trên mặt đất. Từ từ rèm mở ra từ khi nào vậy? Tôi nhớ trước khi Tống Ngôn lên giường đã đóng rèm lại rồi. Hãy nhớ khóa cửa ra vào và cửa sổ, đóng rèm cửa lại. Nếu bạn thấy rèm bị kéo ra, hãy trốn trong chăn ngay lập tức và không ra tiếng ồn. Tôi giấu mình trong chăn, mà run rẩy. Tôi nghe tiếng người ra khỏi giường. Ngay sau đó cầu thang cạnh giường tôi có tiếng vang lên. Tôi không thể ngừng run rẩy, cổ họng khô khốc. Tiếng động dừng lại trước giường tôi. Tôi cảm thấy 2 người đó bây giờ đang đứng dưới chân tôi, nhìn tôi với ánh mắt đầy ác ý. Đầu tôi như muốn nổ tung. Cũng không biết qua bao lâu, tôi cảm thấy 2 ánh mắt nhìn tôi đã biến mất. Tôi mở mắt khi cả người toàn là mồ hôi. 2 người đó đi rồi. Lúc này ngoài cửa đột nhiên truyền đến tiếng chìa khóa cắm vào ổ. Chết tiệt, tôi nhanh chóng nhắm mắt lại. Là quản lý ký túc sao? Hãy ngủ trước 11 giờ. Nếu không ngủ được, đừng để quản lý phát hiện ra bạn vẫn còn thức. Có người bước vào, tiếng bước chân cứng ngắc và nặng nề. Lòng bàn tay tôi bắt đầu toát mồ hôi lạnh. Thực ra dì quản lý ký túc của chúng tôi là một người khá hiền hòa, nhưng không biết bây giờ dì ấy biến thành gì rồi. Tiếng bước chân đến bên giường Tống Ngôn. Tôi lặng lẽ mở mắt ra. Quản lý đứng cạnh giường của Tống Ngôn, cúi đầu nhìn cô ấy. Đợi đã, lạ thật đó, khi nào mà dì quản lý 1m5 lại trở nên cao như vậy? Tôi thử nhìn xuống. Tiếng hét phải nuốt vào trong. Chân của người quản lý được kéo dài ra đến mức không thể tưởng tượng được, giống như quẩy xoắn vậy. Nhận thấy dì ấy sắp quay đầu lại, tôi nhanh chóng nhắm mắt lại. Tiếng bước chân đi về phía tôi. Tôi cố gắng để bản thân thở bình tĩnh nhất có thể. Một cái bóng trên mặt tôi. Tôi cảm thấy người quản lý đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tim tôi đập thật nhanh, lưng tôi toàn là mồ hôi lạnh. Dì ấy bất động cúi đầu nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi mím chặt môi. Khoảng nửa tiếng sau, tiếng đóng cửa vang lên. Đi rồi sao? Chờ đã, có gì đó không ổn. Sao không có tiếng bước chân rời đi? Lúc này, ta đột nhiên nghe được Tống Ngôn nhỏ giọng nói. Niệm Niệm, người quản lý đã đi chưa? Ngu ngốc. Lúc này làm sao nói chuyện được? Nhưng đã muộn rồi. Tôi nghe thấy Tống Ngôn phát ra một tiếng hét thảm thiết. Ngay sau đó là tiếng xương bị bẻ gãy. Lồng ngực tôi phập phồng. Môi tôi mím chặt đến mức bật máu. Nhưng tôi biết ngay cả khi tôi mở mắt ra thì cũng như vậy. Người quản lý giày vào Tống Ngôn. Lúc đầu tôi có thể nghe thấy tiếng cô ấy kêu gào, nhưng sau đó tôi chỉ có thể nghe thấy tiếng rên rỉ. Biết âm thanh đó không? Là âm thanh yếu ớt của động vật trước khi chết.
Tôi biết Tống Ngôn sắp không xong rồi. Nước mắt lập tức trào ra. Cũng không biết đã qua bao lâu, tôi nghe thấy tiếng người lén lút. Thi thể của Tống Ngôn đã bị quản lý kéo đi. Tôi mở mắt ra. Trên đất, trên đủ rất nhiều vết huyết tương. Có thể tưởng tượng ra Tống Ngôn đã đau đớn nhường nào. Trái tim tôi đau nhói. Nhưng tôi không dám khóc lớn. Tôi run rẩy bò xuống. Ngay lúc này, tôi đột nhiên nhìn thấy trên giường của Tống Ngôn có mấy bó hoa, hoa cúc vàng và trắng, giống như loại để trong đám tang. Tôi sửng sốt nhìn mấy bó hoa kia. Một số ký ức bị lãng quên đột nhiên xuất hiện trong đầu tôi. 3 ngày trước, tôi đã làm gì 3 ngày trước? Hôm đó thật sự là ngày lớp trưởng mất tích sao? Lớp trưởng có thực sự mất tích không? Nhưng trong trí nhớ của tôi, rõ ràng là có người mất tích. Người mất tích nếu không phải là lớp trưởng, thì đó là ai? Hình ảnh lộn xộn hiện lên trong đầu tôi. Tôi nhớ 3 ngày trước, tất cả bạn học trong lớp chúng tôi đều đến dự đám tang của một người. Suy nghĩ dần dần kéo lại gần, tôi nhìn thấy khuôn mặt của cô gái nằm trong quan tài, là Tống Ngôn. Thời khắc này, lưng tôi toát mồ hôi lạnh. Những ký ức vụn vỡ lúc này tạo thành một mảnh ký ức hoàn chỉnh. 1 tuần trước Tống Ngôn đột nhiên biến mất. Cô ấy mất tích trên taxi về nhà. Camera hiển thị Tống Ngôn cứ như vậy biến mất. Vài ngày sau, cảnh sát tìm thấy thi thể của Tống Ngôn, không có vết thương chí mạng nào trên bề mặt thi thể. Người nhà cũng không đồng ý giải phẫu, nhưng người ta nói rằng người lái xe bị điên rồi. Anh ta nói anh ta nhìn thấy rất nhiều bọ. Nhìn thấy rất nhiều bọ bò vào miệng Tống Ngôn. Anh ta nói đó không phải là người nữa. Đó rõ ràng là một hình người được tạo ra từ rất nhiều côn trùng. Không ai tin lời người lái xe. Và thế là chúng tôi đến dự đám tang của cô ấy. Lúc đó tôi đứng trước quan tài của Tống Ngôn. Tôi muốn đặt một bông hoa lên má cô ấy. Nhưng sau đó, tôi thấy miệng cô ấy đang cử động. Cổ họng cũng đang phồng lên. Lúc đó tôi cứ tưởng Tống Ngôn chưa chết. Nhưng giây tiếp theo, vô số con bọ xấu xí chui ra khỏi miệng cô ấy. Tôi hét lên. Trong mí mắt và mũi của cô ấy, thậm chí trong cơ thể chui ra rất nhiều côn trùng rớp dính. Hiện trường là một mớ hỗn độn. Rất nhanh đã có lính cứu hỏa đến dọn sạch những con bọ đó. Nhưng chỉ tiêu diệt được 1 phần côn trùng. Những con bọ còn lại không biết đã chạy đi đâu. Sau đó chúng tôi trở lại trường. Người đầu tiên xuất hiện sự khác thường là lớp trưởng. Anh ấy thường xuyên la hét như thần kinh nói. Trong phòng ngủ có rất nhiều côn trùng. Một lần đang ở trong nhà ăn, đang ăn thì ôm ra một đống bọ. Trong cơm có bọ. Rất nhiều bọ. Anh ta hoảng sợ hét lên. Nhưng trong thứ anh ra nôn ra và trong cơm đều không có con bọ nào. Bình thường lớp trưởng là một người rất lý trí. Đây là lần đầu tiên tôi thấy anh ấy như vậy. Sau đó, lớp trưởng trở nên bán tính bán nghi. Mọi người trong lớp bắt đầu xa lánh anh ta. Chúng tôi đều cho rằng lớp trưởng do áp lực khi thi tuyển thạc sĩ nên bị điên rồi. Giáo viên cũng đã khuyên anh đi khám bác sĩ tâm lý. Lúc đầu lớp trưởng cũng ngoan ngoãn đi khám. Nhưng ngay sau đó anh ta lại hét lên và chạy ra ngoài. Đôi mắt anh ta đỏ như máu. Ghé sát tai tôi, thì thầm nói, đó không phải là bác sĩ tâm lý. Đó là hình người mà công trùng tạo ra. Họ đã bị ăn rỗng rồi. Chỉ tôi mới có thể phát hiện. Chỉ có tôi phát hiện ra. Tôi nhìn lớp trưởng, tiểu tụy một cách nhanh chóng. Thậm chí cân nặng chỉ còn 1/2. Cả người gầy như que củi. Có một lần tôi đến phòng ngủ tìm anh ấy. Anh ấy ngồi đó nhìn chằm chằm bát mì gói. Lớp trưởng, tôi đã gọi anh ta. Lớp trưởng rất lâu mới có phản ứng. Cứng ngắc gật đầu với tôi. Tại sao anh không ăn? Mì lạnh hết rồi. Tôi hỏi xong thì cũng hối hận ngay. Tất cả đều là bọ. Ăn thế nào được, toàn là bọ thôi. Lớp trưởng anh cũng biết đấy. Tôi thở dài. Đang chuẩn bị bỏ tài liệu xuống rời đi thì bát mì hiện ra trong tầm nhìn. Thật sự là một đống bọ đang chuyển động. Tôi đột nhiên thở gấp. Lớp trưởng đột nhiên điên cuồng nắm lấy vai tôi. Cậu có thấy không? Cậu cũng thấy rồi phải không? Tôi không điên, tôi không điên. Cậu cũng thấy mấy con bọ rồi, đúng không? Tôi không có. Trong lúc bối rối, tôi đã hất tay lớp trưởng ra, chạy ra khỏi ký túc. Tối hôm đó lớp trưởng đã tự bốn. Anh ta tự treo mình lên quạt trần trong phòng ngủ. Cảnh sát nói rằng từ cơ thể của lớp trưởng tìm thấy nhiều trứng bọ chưa biết là con gì.